Chỉ là giá như em nhìn lại con đường tình đôi mình đã qua. Chỉ là giá như em nhìn lại ngày kỷ niệm đôi mình hôm ấy, ngày gặp gỡ vu vơ thẫn thờ. Chính anh cũng bất ngờ vì gặp em, bước gần lại liếc thẹn thùng vì yêu. Chỉ là giá như ta đừng yêu, yêu nhiều như mưa ngập mắt anh. Chỉ là cả khi giận dỗi nhau, anh và em im lặng đôi chút. Chỉ là nếu như có phép màu, giá như thôi ô dô. Chỉ là hãy cố gắng nghĩ về lý do ta. Bây giờ mình qua đây mình chơi với hai bạn này chắc mình mất chuẩn bị mất chuỗi rồi thôi. Let them do it, God.
blood. Đủ, đủ má, đủ má. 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 Biết mày phong bạc thì tao như bị cầm, giữ tim tao lạnh như là băng. Tất cả những hơi ấm chỉ dành riêng cho người thân. Đơn giản thì không phải làm căng, kỹ năng và kinh tế vẫn tăng thêm phần trăm. Chắc xám tao tỏa ra mùi tiền, mặt lạnh như là đá trong nhà băng. Set it up, fuck it up, pick it up. Ngày xưa mày thấy thích thích xinh xinh đó thì mày yêu, giờ lớn nó khác rồi mày ơi. Giờ mày phải biết mày là ai, mày có tiền không? Mày có tiền đi rồi mày nói chuyện. Nói thiệt chứ nhiều khi mày đừng buồn, mày mà xui xui mày không vững vàng á, có khi gia đình mày cũng quay mặt với mày luôn. Có mấy bài học nó cay lắm, có mấy bài mày học đi học lại hoài, còn có mấy bài mày không cần học đâu, mới mở cuốn tập ra là mày không. Chuyện với mà con dở hơi như mày. Sáng nay em giới thiệu chồng em cho mọi người biết luôn nha. Mình xin đính chính lại, mình là chồng của bé. Ủa em, mà là chồng thứ mấy? Chồng thiệt hay là chồng on? Hay là chồng trên game? Để anh đính chính cho mọi người biết luôn nè. Kịch bản, kịch bản. Anh lại quên mất tiêu rồi. Thôi dẹp mẹ đi. Thôi tao quay đừng có diễn nữa, diễn dở hơi quá à. Tao nhìn thấy mắt mệt luôn đấy. Sự thật rõ ràng như vậy rồi mà còn chối, không nhận chi cho người ta khịa tiếp vậy. Sai thì im lại đi, cho người ta bớt khịa lại. Còn nữa, tao đâu có nói tao đẹp đâu, mày bị ngáo à. Thà tao xài app chứ tao không có dùng ảnh mạng. Và anh thầm ước, chiếc bóng được bên em đi khắp nơi. Anh ước là anh trăng để chiều soi lối em về. Anh ước chỉ có thể mãi bên em. Người ơi tình yêu anh dành cho em. Mọi người trao người giao đón đường. Giọt mùi hương trên màu mắng ngay. Phía xa xăm có tình cỡ dài. Khẳng sâu mỗi tình không vội vai. Tiếc cho duyên phận mình ngang trai. Từng chiều cô lưu cùng đắng hiu. Lẽ lo chỉ tôi với cánh diều. Tháng năm cứ ngày chờ đêm trong. Nhưng sao chẳng chút hy vọng. Bạn đúng là đứa dụng dạy. Làm cái gì cũng chậm chạp hết. Học thì cũng không đâu ra đâu. Chơi thể thao thì không bao giờ ghi được điểm nào. Ai nói cái gì cũng tin hết trơn. Hở một chút là kêu giúp. Không tự làm được điều gì hết. Nhưng mà sao mình tương tự giống như người yêu. Nhìn nhau giống như người yêu. Dù không phải là tình yêu. Nhưng chắc chắn không phải tình bạn. Chờ em trước kia từ sáng lên chưa chiều tối mặc màn đầy luôn. Ngực nắng hay là ngực giá mi anh thấy em tươi vẫn không buồn. Chỉ cần thấy cái tôi đã xinh chẳng hạn. Cứ thấy cái tôi đã yêu mà quả. Mà bước kế tiếp anh lại gần hơn trước đó nha. Giờ anh quyết định đã tìm em tên là đâu ơi. Anh sẽ không để bút mơ đi cả duyên mong chờ trao tay. Là tên anh đã đánh khói gì mơ tiếp tặng em ngay. Cố gắng sao không để em nghi ngờ dù một giây lúc này. Yên ngồi đây khi đêm dần buông. Cả bầu trời đêm bao phủ thương mang sương. Bản thân trải qua sau những lần buồn. Là giọt nước mắt lặng lẽ âm thầm tuôn. Cố quên đi người mà ta thầm thương. Sao trong tim vẫn in sâu bóng hình. Ngả nghiêng theo bóng trăng cô đơn. Có phải chẳng cũng đang cô đơn giống mình. Đời anh như say cơn sóng tình. Em sâu vỡ nát cả một trái tim.
tiếng xưa sẽ chẳng thêm. Tại sao ta cứ phải khổ đau vì câu chuyện mà mình phải đến quên. Niềm tin khi trao tình yêu để rồi đổi lấy đắng cay một đời. Nhưng lời hứa ra cùng nhau vượt qua mà sao giờ lại chơi vơi. Chẳng đường cũ thân quen nỗi nhớ. Nhiều lòng tin vào người đó nha. Đúng người ấy đấy phải không? Thật sớm khi anh quay lại, cô trong lòng em không đứng vững nữa rồi. Nhìn cả hai vẫn sương đôi lặng lộ. Trăng giữa bên thềm chờ trong cơn mơ một đêm đều bao đêm trôi qua những mong mơ đang mong mơ. Đôi tay anh xin vô được lạnh để không ai qua vắng tay. Đêm cô đang quên yêu à, anh mê vẫn mơ tình yêu. Đúng ngày qua chưa chắc có tình yêu thương mà ngàn lời đây cho ta. Vì rơi về đêm hè xưa im lặng. Trong cuộc sẽ cả mình nghĩ mình sẽ ở bên mãi mãi. Sao giờ đây chỉ có mình anh về những nỗi chẳng thể phai. Nỗi nhớ em còn còn cao chẳng có một lời chào ngoài kia phố đông thật ồn ào không muốn đau thương lần nào. Những chiếc lá đang rơi đang rơi mà một đứa thật vội vàng và em cũng hết mất điện rồi đi cho lòng anh thêm dở dàng. Bao giấc mơ còn lơ là anh đứng đây không mơ nào bản thân ta khi mà đêm xuống lạc vào kia mưa rơi khẽ rơi trên đôi mắt ai không nào biết chỉ là những tổn thương mà anh gìn giữ cho tâm hồn anh vẫn cô đơn. Kẻ phản bội lúc nào cũng cho mình là người bị tổn thương. Kẻ thứ ba lúc nào cũng xem mình là người chiến thắng. Hay lắm nha.
lên mạng xã hội chửi người ta, chửi 10 câu á là hết 11 câu chửi bản thân mình rồi. Còn con nhỏ đi chung á vô tình ngồi cười, mà sơ ý có một cái là đang cười cho nó đau của bạn nó. Nó biết mày cười vậy nó giận mày luôn đó. Sao mày phiền thế? Sao mà chơi game gặp mấy người ngộ thiệt chứ. Lúc bắn hay gánh tem thì đâu ai thấy. Lỡ bắn gục một trận 80 lần ngồi nói hoài. Ai chơi game mà chả có rút tạ gục nhiều. Bắn hay cũng nói, bắn gà cũng nói. Thôi dẹp đi. Qua chơi chế độ đua xe bắn súng. Hồi lúc trước anh em chơi chế độ này là chạy xe dưới đất phải không? Vừa vào anh em đi nhặt thẻ nâng cấp đầu tiên và chọn bên phần chiến cơ. Cách chơi thì cực kỳ đơn giản mà còn vui nữa chứ. Chọn bên chiến cơ thì anh em có thể bay lên cao nhưng chỉ một độ cao nhất định. Và đạn của chiến cơ sẽ không có giới hạn và sẽ hồi lại trong thời gian rất nhanh. Anh em nào mới chơi chế độ đua xe bắn súng, lần đầu vào chơi thì nó hơi khó lái tí. Anh em chơi tầm 1-2 trận sẽ quen thôi. Chiến cơ huyền thoại có 4 level nâng cấp. Anh em có thể bắn liên thanh và sẽ có vài thứ hỗ trợ như là tăng sát thương và tăng giáp. Cái này mà chơi cùng người yêu thì thôi nhé luôn. Anh lái còn em bắn chắc vui lắm nha.
chế độ mới đua xe bắn súng và chiến cơ huyền thoại. Anh em ai đã chơi chưa? Comment nào, có vui không? Anh nghĩ em là má la, chú má mày. Anh nghĩ em là má la, thì tôi không đúng đâu. Vì em không phải má la, chú má mày. Thì em không phải má la, má la của anh đâu. Tình cảnh của anh hay một má nhiều. Dân tinh hoàn nhìn như thế nhìn thiếu. Lắm lúc giờ anh hay thằng trai mày. Anh cứ tay ơi giời ơi. Thế kỷ 21 trung thủy, đẹp trai hơi thiếu liêm sỉ nhưng vẫn yêu vợ thương con ghét cô hàng xóm. Vợ tôi thì sống và suy nghĩ như người ở thế kỷ 19, lúc đeo nào cũng nghĩ là tôi đang ủ mưu tính kế gì đấy. Yêu thương nhau trên đường về, mua cho nhau cốc trà sữa thôi cũng nghi là anh tính bố béo đúng không? À không, anh nam hiểm hơn, anh ủ mưu là làm tôi hiểu được bệnh tật xong anh đường đường chính chính đi với con khác chứ gì. Tôi đọc anh như một cuốn sách. Đúng rồi.